Ngày 30 tháng 4 năm 2011, tại Washington, D.C., buổi dạ tiệc thường niên của Hiệp hội Phóng viên Nhà Trắng được tổ chức tại khách sạn Hilton như thường lệ. Các nhân vật truyền thông và giới tinh hoa trên khắp nước Mỹ đều được mời tham dự. Đây vốn là một sự kiện vui vẻ, thoải mái và đầy tiếng cười. Theo truyền thống, trong mỗi kỳ dạ tiệc sẽ có phần biểu diễn hài độc thoại, nơi nghệ sĩ lên sân khấu kể chuyện cười và thậm chí cà khịa cả Tổng thống. Năm nay cũng không ngoại lệ. Người đảm nhận vai trò này là diễn viên hài Seth Meyers. Và anh bắt đầu bằng việc trêu chọc Phó Tổng thống Joe Biden một phen. Biden vẫn còn là Phó Tổng thống chứ? Vì nếu không thì tôi xin dừng lại ở đây. Xin cảm ơn và cầu Chúa phù hộ nước Mỹ. Ngay sau đó, anh đổi giọng và bắt đầu mang Bin Laden ra làm trò cười. Mọi người đều nghĩ Bin Laden đang trốn trong dãy Hindu Kush. Nhưng bạn có biết không, mỗi ngày lúc 4 giờ 45 phút, hắn lại dẫn một chương trình trên kênh C-SPAN. Nghe vậy, cả khán phòng bật cười, Obama cũng không ngoại lệ. Nhưng lúc ấy, gần như không ai biết rằng CIA đã tìm ra tung tích của Bin Laden và chỉ ngày mai thôi, quân đội Mỹ sẽ tiến hành chiến dịch ám sát quan trọng và tuyệt mật nhất thế kỷ 21. Để tránh gây chú ý, Nhà Trắng không hề hủy bỏ buổi tiệc. Họ cho rằng đây chính là tấm bình phong hoàn hảo trước khi hành động, bởi bầu không khí thoải mái, vui vẻ của dạ tiệc sẽ khiến giới truyền thông tin rằng mọi thứ vẫn bình thường, chẳng có chuyện gì sắp xảy ra. Mặc dù chỉ mới buổi sáng cùng ngày, Obama vừa đưa ra canh bạc lớn nhất trong sự nghiệp chính trị của mình, phê chuẩn chiến dịch tiêu diệt Bin Laden, nhưng trên gương mặt ông lúc này không hề lộ ra chút căng thẳng nào. Ngược lại, ông vẫn tỏ ra thoải mái, thậm chí còn đích thân mang Donald Trump, người ngồi dưới khán phòng, ra làm trò đùa. Muốn nói gì thì nói về ông Trump, nhưng chắc chắn ông ta sẽ mang lại vài thay đổi cho Nhà Trắng. Nhìn xem, chúng ta có gì trên đó kia. Tối hôm đó, Obama vẫn thể hiện hết sức tự nhiên và thoải mái. Thế nhưng ngay sau bầu không khí nhẹ nhàng của buổi dạ tiệc là những giờ phút căng thẳng như ngồi trên đống lửa khi chiến dịch thực sự bắt đầu. Chào mừng bạn đến với Beam Emmer Military, nơi cùng bạn nhìn lại toàn bộ tiến trình của cuộc chiến chống khủng bố. Và hôm nay, chúng ta sẽ nói về một trong những cuộc truy lùng lớn nhất thế kỷ đã khép lại, cái chết của Osama Bin Laden. Ngày hôm sau, 1 tháng 5 năm 2011, tại phòng tình huống của Nhà Trắng, tất cả các quan chức cấp cao được biết về chiến dịch đều có mặt. Obama ngồi ở đầu bàn, hai bên là các quan chức chủ chốt. Phó Tổng thống Joe Biden, Ngoại trưởng Hillary Clinton, Bộ trưởng Quốc phòng Robert Gates, cùng nhiều cố vấn an ninh quốc gia khác. Khác hẳn với không khí nhẹ nhàng cách đó 2 ngày. Trên gương mặt mọi người lúc này chỉ còn lại sự căng thẳng và lo âu, bởi không ai có thể dự đoán được chiến dịch sẽ đi theo hướng nào. Điều duy nhất họ có thể làm là dán mắt vào màn hình lớn, dõi theo từng diễn biến của chiến dịch. Trong khi đó, ở nửa kia của địa cầu, đội đặc nhiệm Navy SEALs đã sẵn sàng cho giờ phút hành động cuối cùng. Tổng cộng có 24 lính đặc nhiệm SEAL tham gia trực tiếp vào cuộc tập kích này. Ngoài ra còn có các thành phần hỗ trợ như một phiên dịch viên, một huấn luyện viên chó nghiệp vụ, các phi công, chuyên viên tình báo, hỏa tiêu và đặc biệt là một chú chó quân sự. Nhiệm vụ của nó là truy dấu bất kỳ ai tìm cách bỏ trốn, đồng thời hỗ trợ phát hiện những căn phòng bí mật hay cửa ngầm bên trong khu nhà. Theo kế hoạch, 2 chiếc trực thăng tàng hình Black Hawk sẽ đảm nhận việc vận chuyển. Chiếc thứ nhất sẽ bay vòng trên khu nhà, thả 12 lính SEAL xuống bên trong sân. Chiếc thứ hai sẽ đáp xuống ven đường ở góc đông bắc khu nhà, thả phiên dịch viên, chú chó cùng 4 lính SEAL khác để bảo đảm an ninh vòng ngoài. Sau đó, chiếc trực thăng này sẽ cất cánh trở lại, bay vòng phía trên nóc nhà để thả nốt số đặc nhiệm còn lại xuống mái, tạo thế tấn công từ cả hai hướng. Trước khi hành động bắt đầu, chỉ huy trưởng William McRaven đã dẫn lại khẩu hiệu nổi tiếng của lực lượng đặc nhiệm SAS Anh: Who dares wins, ai dám, người đó thắng. Đúng vào khoảng 11 giờ đêm giờ địa phương, các lính SEAL lần lượt bước lên trực thăng. Chiến dịch lịch sử chính thức khởi động. 2 chiếc trực thăng Black Hawk, phiên bản tàng hình cất cánh từ thành phố Jalalabad ở miền đông Afghanistan.
lợi dụng bóng đêm lặng lẽ tiến về Pakistan. Khi rời Jalalabad và bay trên bầu trời Afghanistan, nhiệm vụ vẫn chưa quá căng thẳng. Nhưng ngay khi hai chiếc Black Hawk vượt qua biên giới vào không phận Pakistan, mức độ lo âu của mọi người lập tức tăng vọt. Để né tránh radar Pakistan, hai chiếc máy bay bay thấp, lượn qua các thung lũng, tránh khu vực đông dân. Tất cả đèn sân bay đều đã được tắt. Phi công hoàn toàn dựa vào cảm biến, dữ liệu và thiết bị nhìn đêm để điều khiển. May mắn thay, những phi công này rất dày dạn kinh nghiệm. Họ thuộc Sư đoàn Hàng không tác chiến đặc biệt 160 của quân đội Mỹ, có mật danh Night Stalkers, đội chuyên thực hiện các nhiệm vụ lén lút, đột kích và cứu hộ bằng trực thăng vào ban đêm. Về mặt che giấu, phía Mỹ đã làm tới mức tối đa, nhưng không ai dám chắc liệu quân đội Pakistan có phát hiện hay không. Vì vậy, CIA liên tục nghe chọp các tần số liên lạc, dò xem có dấu hiệu nào cho thấy họ đã bị lộ. Trước đó, quân đội Pakistan từng nổ súng vào binh sĩ Mỹ vượt biên, nên CIA hoàn toàn có lý do để tin rằng nếu Pakistan phát hiện, họ có thể khai hỏa ngay lập tức. Do đó, một kế hoạch B đã được chuẩn bị để đối phó với tình huống bất ngờ. Khoảng 0 giờ sáng giờ địa phương, tầm 45 phút sau khi hai chiếc Black Hawk cất cánh, thêm 4 trực thăng vũ trang xuất phát từ cùng căn cứ ở Jalalabad. Trong số đó, 2 chiếc bay dọc biên giới, dừng lại ở phía Afghanistan. Còn 2 chiếc khác xâm nhập vào không phận Pakistan để triển khai. Việc điều thêm đội hình này là quyết định ở phút chót của Tổng thống Obama. Ông muốn đảm bảo rằng nếu chiến dịch gặp trục trặc, lực lượng Mỹ có thể rút lui an toàn khỏi Pakistan. Vì vậy, một lực lượng phản ứng nhanh gồm 25 lính SEAL được bố trí ở phía Afghanistan. Họ chỉ được phép xuất kích khi xảy ra sai lầm nghiêm trọng. 2 chiếc trực thăng bay vào Pakistan được trang bị súng máy M134. Chúng sẽ bay dọc theo đường bay ban đầu của 2 chiếc Black Hawk, nhưng sẽ hạ cánh ở một thung lũng rộng, hoang vắng ở Tây Bắc Pakistan, cách nhà mục tiêu khoảng 16 km. Nếu mọi chuyện sai sót, 2 trực thăng này sẽ lập tức bay tới tiếp ứng và ngăn chặn quân đội Pakistan can thiệp vào cuộc đột kích. Bên cạnh đó, còn có vài chiếc chiến đấu cơ F-16 xuất phát, sẵn sàng cất cánh để chặn các máy bay Pakistan nếu cần. JSOC, nhóm tác chiến đặc biệt của Mỹ, cũng sẽ cố gắng gây nhiễu radar Pakistan và cung cấp hỗ trợ tình báo cho chiến dịch. Dù trực tiếp tham gia chỉ có 24 lính SEAL, họ được hậu thuẫn bởi một mạng lưới hỗ trợ quân sự toàn diện, không một góc chết. Chính nhờ sự phối hợp chặt chẽ này mà cuộc đột kích mới có thể trở thành hiện thực. Từ Jalalabad bay tới Abbottabad mất khoảng 90 phút. Theo hồi tưởng của lính SEAL tham gia nhiệm vụ Mark Bisonnet, lúc đó, hầu hết những người trên trực thăng đều nhắm mắt, nghỉ ngơi một lát. Tôi thề là nhìn quanh trong trực thăng, một nửa bọn họ đang ngồi ngủ. Tôi cứ nghĩ, một nửa bọn họ đang tranh thủ chợp mắt trước khi vào. Khoan đã, đội của mày đang bay vào khuôn viên của Osama Bin Laden mà họ lại ngủ sao? Đúng vậy, lúc đó là lúc để nhắm mắt, thư giãn và trong đầu cứ đi qua những điều cần chuẩn bị. Khi các lính SEAL đang căng thẳng bay trong không phận Pakistan, thì ở phòng tình huống Nhà Trắng lại là một bầu không khí khác. Ngoài việc chăm chú dõi theo màn hình, họ hầu như không thể làm gì khác. Từng phút từng giây trôi qua đều trở nên vô cùng nặng nề và khó chịu. Tổng thống Obama lên tiếng trước, nói rằng ông muốn đi nghỉ một lát và dặn rằng nếu có biến cố gì thì lập tức báo ngay. Người ta kể lại rằng ông đã lên tầng trên, chơi vài ván bài để xua bớt nỗi lo âu. Một lúc sau, Obama quay lại. Trên đường đi qua hành lang, ông dừng lại trước một căn phòng họp nhỏ ở cuối dãy, nơi một vị tướng đang trực tiếp giám sát chiến dịch. Obama bước vào, rồi các quan chức khác cũng lần lượt nối gót. Tất cả chen chúc trong căn phòng nhỏ hẹp ấy, cùng nhau theo dõi từng diễn biến của chiến dịch. Bầu không khí trong căn phòng lúc này đã căng thẳng đến cực điểm. Khoảng 0 giờ 30 phút rạng sáng, 2 chiếc Black Hawk đã tiếp cận mục tiêu. Trước đầu tiên, theo kế hoạch, bay vòng trên khu nhà, chuẩn bị thả lính SEAL xuống sân. Nhưng ngoài dự đoán, sự cố đã xảy ra ngay từ giây phút mở màn. Đêm đó, nhiệt độ tại Abbottabad cao hơn bình thường.
Mặt đất nóng hơn dự kiến. Thêm vào đó, bức tường cao tới 5,5 mét bao quanh nơi ẩn náu của Bin Laden đã cản trở luồng khí lưu thông. Khi trực thăng hạ xuống độ cao khoảng 10 mét, luồng khí từ cánh quạt đập xuống mặt đất rồi bật ngược lên, bị tường chắn lại tạo thành vòng xoáy khép kín. Nhiệt độ cao khiến luồng khí bốc lên càng mạnh, làm mật độ không khí dưới thân máy bay giảm đột ngột. Lực nâng mất đi trong chớp mắt, chiếc trực thăng ngay lập tức rơi vào trạng thái mất kiểm soát. May mắn thay, phi công đã phản ứng cực kỳ nhanh, chúi đầu máy bay xuống để ngăn nó bị lật. Kết quả, chiếc Black Hawk rơi ngay trong sân khu nhà, nhưng toàn bộ binh sĩ bên trong đều an toàn. Nhiệm vụ vẫn có thể tiếp tục. Trong lúc đó, ở phòng họp nhỏ của Nhà Trắng, mọi người đã tận mắt chứng kiến vụ rơi máy bay qua màn hình. Ở một góc phòng, nhiếp ảnh gia đã ghi lại khoảnh khắc lịch sử này. Sau này, Tổng thống Obama hồi tưởng lại. Bầu không khí trong căn phòng lúc ấy căng thẳng đến cực điểm. Chúng tôi cũng biết rằng, khi một trong những chiếc trực thăng gặp sự cố và rơi xuống theo cách hoàn toàn ngoài kế hoạch, điều đó, như bạn có thể tưởng tượng, khiến chúng tôi càng thêm căng thẳng. Khởi đầu thực sự không hề suôn sẻ. Mọi việc đã không diễn ra đúng như dự tính. Nhưng chính trong tình huống đó, tất cả những công tác chuẩn bị từ trước, việc lường trước những rủi ro có thể xảy ra đã tạo nên sự khác biệt rất lớn. Chúng tôi có một kế hoạch dự phòng. Đúng vậy, đã có sẵn một kế hoạch B. Thậm chí phải cho nổ một vài bức tường khi các lối vào bị chặn. Mặc dù chiến dịch đã không diễn ra theo đúng kế hoạch, nhưng đó chính là sự bất định cố hữu của một cuộc tập kích, nơi mà khả năng ứng biến của lính SEAL được đem ra thử thách. Tiếng động cơ và cú rơi dữ dội của chiếc trực thăng đã làm chấn động cả khu vực, khiến người dân quanh đó bàng hoàng. Thậm chí, trên các mạng xã hội địa phương còn bắt đầu rộ lên tin đồn. Nhiều người đoán rằng đó là một vụ rơi trực thăng của quân đội Pakistan. Rõ ràng tính bí mật của chiến dịch đã không còn. Vì vậy, lính SEAL buộc phải hành động thật nhanh chóng để hoàn tất nhiệm vụ. Người lái chiếc trực thăng thứ hai, sau khi chứng kiến vụ rơi, quyết định không mạo hiểm thả quân xuống nóc nhà nữa. Thay vào đó, anh hạ cánh trực tiếp bên lề đường và lập tức cho toàn bộ quân rời khỏi máy bay. Nhóm SEAL ở bên ngoài khu nhà nhanh chóng tìm cách xâm nhập để hội quân cùng đồng đội bên trong. Họ tiếp cận một cánh cổng, gắn thuốc nổ C4 và cho nổ phá. Thế nhưng sau tiếng nổ, trước mắt họ chỉ là một cánh cửa giả với bức tường bê tông dày tới 1,2 mét phía sau. Điều này lại càng củng cố cho đánh giá của CIA. Bin Laden chắc chắn đang ẩn náu ở đây, bởi chẳng ai lại xây những cánh cửa giả kiên cố như vậy nếu không có điều gì cực kỳ quan trọng cần che giấu. May mắn thay, ở phía bên phải khu nhà còn có một cửa gara. Nhóm SEAL bên ngoài lập tức chuyển sang đặt thuốc nổ ở đây để phá cửa. Nhưng đúng lúc họ đang chuẩn bị, cánh cửa bất ngờ bật mở từ bên trong. Nhóm đặc nhiệm trong sân lao tới yểm trợ, giúp hai nhóm hội quân thành công. Từ giây phút ấy, cuộc tấn công vào căn nhà chính thức bắt đầu. Kế hoạch tấn công được chia thành 4 mũi. Đội 1 và đội 2 tấn công từ trước và sau vào ngôi nhà chính. Đội 3 đột nhập vào nhà khách. Đội 4 phụ trách an ninh vòng ngoài. Trong quá trình tấn công nhà khách, lính SEAL chạm trán với người đưa tin của Bin Laden, một người Kuwait. Trong cuộc đấu súng ngắn ngủi, hắn bị tiêu diệt. Sau khi quét sạch nhà khách, họ lập tức chuyển sang mục tiêu chính, ngôi nhà 3 tầng nơi Bin Laden ẩn náu. Ở tầng 1, lính SEAL đối mặt với người anh em của tên đưa tin Kuwait cùng vợ hắn. Theo lời kể, lúc đó người này cầm trong tay một khẩu AK-47 đã lên đạn, còn vợ hắn thì đứng chắn ngay phía trước để che chở. Trong tình huống nguy hiểm ấy, đặc nhiệm SEAL buộc phải bắn hạ cả hai cùng lúc, sau đó nhanh chóng tiến lên tầng 2. Khi lên cầu thang, họ đụng phải con trai của Bin Laden, Khalid. Lúc này, phiên dịch viên liên tục gọi tên Khalid nhằm đánh lạc hướng, dụ hắn bước ra. Khi hắn vừa ló đầu ra, các thành viên đội SEAL lập tức nổ súng và tiêu diệt anh ta. Ngay sau đó, họ bắt đầu lục soát các phòng ngủ ở tầng 2, phát hiện rất nhiều máy tính, ổ cứng và các thiết bị điện tử khác. Sau khi xác nhận tầng 2 an toàn, đội SEAL tiến lên tầng 3. Phiên dịch viên Mres thì khẽ gọi tên Osama Bin Laden, cố gắng lôi kéo, đánh lạc hướng.
Trong bóng tối hoàn toàn, Bin Laden nhìn qua khe cửa phòng ngủ ra ngoài khi các lính Mỹ lên tầng. Người dẫn đầu nổ súng trước, hai thành viên khác xông vào phòng và tiếp tục bắn thêm vài phát. Khi đã chắc chắn Bin Laden mất khả năng kháng cự, một người trong đội lấy máy ảnh ra chụp vài tấm hình thi thể. Hoàn tất nhiệm vụ, các SEAL quay lại tầng 2 và bắt đầu thu gom, đóng gói mọi ổ cứng, máy tính và các thiết bị điện tử khác. Những thiết bị này vô cùng quan trọng vì rất có thể chứa đựng thông tin then chốt phục vụ cho các vụ tấn công tiếp theo. Cùng lúc đó, ở bên ngoài khu nhà, đám đông người tò mò ngày càng nhiều. Mỗi người tụ tập và tiến tới gần khuôn viên. Quân đội Mỹ bắt đầu hô to đến đám đông, nói rằng đây là một cuộc diễn tập quân sự của Pakistan, yêu cầu họ không được đến gần. Thú vị là quân đội Pakistan thực sự đã phát hiện hoạt động của Mỹ và vội vã xuất kích các tiên kích F-16 tới hiện trường. Thời gian dành cho đội SEAL ngày càng eo hẹp. Trong khi thu gom đồ đạc, một số thành viên nhanh chóng gắn thuốc nổ lên chiếc Black Hawk bị rơi nhằm đảm bảo không ai có thể thu được công nghệ bí mật trên máy bay. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, đội SEAL kéo theo chiến lợi phẩm lên trực thăng rút lui, sau đó kích nổ, để lại một đám cháy dữ dội. Khi nhận được tin Bin Laden đã bị tiêu diệt, trong Nhà Trắng không có bất kỳ tiếng reo hò nào. Mọi người đều giữ vẻ lạnh lùng, căng thẳng. Obama ngồi trên ghế, khẽ thốt ra một câu: "We got him." Chúng ta đã bắt được hắn. Dù Bin Laden đã bị hạ gục, nhưng không ai dám thở phào. Bởi lẽ, chiến đấu cơ Pakistan đã xuất kích, và việc đội SEAL có thể an toàn rút lui hay không vẫn là dấu hỏi lớn. Trong tình thế đó, phi công điều khiển trực thăng bám sát theo thung lũng, bay thật thấp và thật nhanh, rút ngắn tối đa thời gian trong không phận Pakistan. Chỉ cần vượt qua biên giới, họ sẽ được an toàn. Ở khu vực biên giới Afghanistan, nhiều chiếc F-15 của Mỹ đã chờ sẵn sàng yểm trợ bất cứ lúc nào. May mắn thay, khi lực lượng Pakistan tiếp cận, thì đội SEAL đã rời khỏi vùng nguy hiểm, hoàn thành nhiệm vụ trọn vẹn. Nếu bỏ qua quãng thời gian bay, thì toàn bộ hoạt động dưới mặt đất chỉ kéo dài 38 phút. Trong đó, việc hạ sát Bin Laden chỉ diễn ra trong 15 phút đầu tiên. Họ thực sự giống như một lưỡi dao sắc bén, trong nháy mắt đã chặt đứt bóng ma ám ảnh nước Mỹ suốt nhiều năm. Thế nhưng, đằng sau chưa đầy 40 phút hành động ấy là gần 10 năm thu thập tình báo và chống khủng bố. Một thanh gươm mài suốt thập kỷ, chỉ để khi rút ra khỏi vỏ sẽ đủ sắc bén, không gì ngăn nổi. Khi biết nhiệm vụ đã hoàn tất, Obama cuối cùng cũng nở nụ cười. Ông thở phào nhẹ nhõm. Sau ít phút nghỉ ngơi, ông lần lượt cảm ơn toàn bộ nhân viên liên quan, rồi lập tức chuẩn bị bài phát biểu trước ống kính. Lúc 11 giờ 35 phút tối theo giờ miền Đông nước Mỹ, Obama chính thức tuyên bố với toàn thế giới về chiến dịch lịch sử này. Tối nay, tôi có thể báo cáo với nhân dân Mỹ và với toàn thế giới rằng Hoa Kỳ đã tiến hành một chiến dịch tiêu diệt Osama Bin Laden, thủ lĩnh của Al-Qaeda và kẻ khủng bố chịu trách nhiệm cho cái chết của hàng ngàn đàn ông, phụ nữ và trẻ em vô tội. Gần 10 năm trước, một buổi sáng tháng 9 rực rỡ đã bị bóng tối bao trùm bởi cuộc tấn công tồi tệ nhất trong lịch sử nước Mỹ. Hình ảnh ngày 11 tháng 9 đã khắc sâu trong ký ức dân tộc chúng ta. Những chiếc máy bay bị không tặc điều khiển lao xuyên bầu trời tháng 9 không gợn mây. Tòa tháp đôi đổ sụp xuống mặt đất, khói đen cuồn cuộn bốc lên từ lầu 5 góc và xác chết chuyến bay 93 ở Sankville, Pennsylvania, nơi những công dân anh hùng đã hành động cứu nước Mỹ khỏi sự mất mát và hủy diệt còn lớn hơn. Thế nhưng, chúng ta cũng biết rằng, những hình ảnh tồi tệ nhất lại chính là những hình ảnh không ai nhìn thấy. Chiếc ghế trống nơi bàn ăn, những đứa trẻ phải lớn lên mà không có cha hoặc mẹ, những bậc cha mẹ không bao giờ còn được ôm lấy đứa con của mình. Gần 3.000 sinh mạng đã bị cướp đi, để lại một khoảng trống không thể nào lấp đầy trong trái tim mỗi người Mỹ. Leaving a gaping hole in our hearts. Trong bài phát biểu sau đó, Tổng thống Obama đã tổng kết lại gần 10 năm cuộc chiến chống khủng bố, khái quát toàn bộ quá trình của chiến dịch lần này. Ông ca ngợi những nhân viên đã lặng lẽ cống hiến phía sau hậu trường,
đồng thời cũng ghi nhận sự đóng góp của phía Pakistan trong cuộc chiến chống khủng bố. Cuối cùng, Obama nhấn mạnh, đối với những gia đình đã mất đi người thân trong thảm kịch 11 tháng 9, cũng như những binh sĩ đã hy sinh trong cuộc chiến chống khủng bố, thì hôm nay ông có thể nói rằng công lý cuối cùng đã được thực thi. Cuối cùng, cho phép tôi được gửi lời đến những gia đình đã mất đi người thân trong sự kiện 11 tháng 9. Chúng tôi chưa bao giờ quên đi nỗi mất mát của các bạn, cũng chưa từng lung lay trong cam kết rằng chúng tôi sẽ làm mọi điều cần thiết để ngăn chặn một cuộc tấn công khác trên đất Mỹ. Và vào những đêm như đêm nay, chúng ta có thể nói với những gia đình đã mất đi người thân bởi khủng bố Al-Qaeda rằng công lý đã được thực thi. Có lẽ chỉ có người Mỹ mới thật sự hiểu được sự khó khăn để có được câu nói ấy. Hãy ngược dòng thời gian trở lại 10 năm trước, ngay sau khi sự kiện 11/9 xảy ra, Tổng thống George W. Bush đã có bài phát biểu trước Quốc hội, kêu gọi toàn thể người dân Mỹ ủng hộ cuộc chiến ở Afghanistan, với lời hứa sẽ đưa kẻ thù ra trước công lý. Dù chúng ta đưa kẻ thù ra trước công lý, hay đem công lý đến với kẻ thù, công lý rồi sẽ được thực thi. Cuối cùng, câu nói Justice has been done, công lý đã được thực thi của Obama đã khép lại bi kịch 11/9 bằng một sự chuyển đổi ngữ pháp giản đơn nhưng mang ý nghĩa biểu tượng to lớn. Đêm hôm đó, hàng ngàn người dân Mỹ tự phát đổ ra đường ăn mừng trước Nhà Trắng, tại tàn tích Trung tâm Thương mại Thế giới, ở Lầu Năm Góc và cả quảng trường Thời Đại. Họ giương cào quốc kỳ Mỹ, hô vang USA, USA, thỏa sức ăn mừng trước cái chết của Bin Laden. Tối hôm đó, biệt đội SEAL đã thu giữ được từ nơi ở của Bin Laden 10 chiếc điện thoại di động, nhiều máy tính, 12 ổ cứng, hơn 100 USB cùng nhiều vật dụng cá nhân khác. Trong quá trình giải mật các tài liệu này sau đó, người ta phát hiện ra không ít thông tin gây chấn động. Vào tháng 12 năm 2001, khi quân Mỹ truy đuổi Bin Laden tại vùng núi Tora Bora, y đã viết một bức dì thử. Nội dung chủ yếu là than thở về sự gian khổ, khắc nghiệt của cái gọi là thánh chiến, đồng thời dặn dò các con mình đừng lặp lại con đường sai lầm của cha chúng. Bin Laden và Al-Qaeda hoàn toàn không ngờ rằng vụ khủng bố 11 tháng 9 lại kéo theo một phản ứng dữ dội đến vậy từ phía Mỹ. Chúng ngộ nhận Hoa Kỳ chỉ là một con hồ giấy, cùng lắm sẽ ném vài quả bom rồi thôi. Nhưng không ai ngờ rằng Mỹ lại vượt nửa vòng trái đất, mở ra một cuộc chiến tranh hoàn toàn mới. Chính sự đánh giá sai lầm lịch sử này khiến Al-Qaeda hầu như không hề có sự chuẩn bị. Sau khi Mỹ phát động chiến dịch xâm nhập, Al-Qaeda gần như mất sạch không gian hoạt động. Chớ chiêu thay, mục tiêu ban đầu khi Bin Laden phát động vụ 11 tháng 9 là ép Mỹ phải rút quân khỏi các quốc gia Hồi giáo và giảm bớt ảnh hưởng ở Trung Đông. Thế nhưng kết quả lại hoàn toàn ngược lại. Sau thảm kịch 11 tháng 9, sự hiện diện quân sự và ảnh hưởng của Mỹ tại Trung Đông đã vươn tới đỉnh cao chưa từng có. Ngoài những tài liệu liên quan đến Al-Qaeda, nhân viên tình báo còn tìm thấy trong ổ cứng của Bin Laden một khối lượng lớn nội dung văn hóa đại chúng, từ phim ảnh, truyền hình đến cả phim khiêu dâm và trò chơi điện tử. Trong số đó có cả những cái tên nổi tiếng như Final Fantasy, Half-Life, Resident Evil, Ghost Recon. Thú vị hơn, trong máy tính của một tên khủng bố khét tiếng chống Mỹ lại xuất hiện cả trò chơi Counter-Strike. Người ta còn tò mò rằng Bin Laden khi chơi game sẽ thích nhập vai vào phe nào hơn. Về thi thể của Bin Laden, một chiếc V-22 Osprey đã vận chuyển nó từ Afghanistan ra tàu sân bay USS Carl Vinson thuộc hạm đội Mỹ dưới sự hộ tống của 2 tiêm kích FA-18. Tại đây, Mỹ tiến hành nghi thức an táng trên biển. Lý do lựa chọn hình thức này có 2 điểm chính. Không có bất kỳ quốc gia nào sẵn sàng tiếp nhận thi thể của Bin Laden. Mỹ không muốn ngôi mộ của y trở thành thánh địa cho các phần tử khủng bố tìm đến hành hương. Sau khi được chính phủ Ả Rập Xê Út đồng ý, chưa đầy 24 giờ sau khi chết, Bin Laden đã được thả xuống biển Ả Rập, hoàn tất nghi thức chôn cất. Đáng chú ý là, trong toàn bộ quá trình xử lý thi thể, quân đội Mỹ không công bố bất kỳ bức ảnh nào. Điều này đã làm dấy lên nhiều thiết âm mưu cho rằng Bin Laden thực chất chưa chết, hoặc kẻ bị giết chỉ là thế thân. Một số hãng truyền thông thậm chí còn nộp đơn yêu cầu chính phủ Mỹ
Dựa theo luật tự do thông tin FOIA, phải công khai ít nhất một phần ảnh, video hay kết quả xét nghiệm DNA. Tuy nhiên, sau phán quyết của tòa án, thẩm phán cho rằng Bộ Quốc phòng không có nghĩa vụ công khai bất kỳ bằng chứng nào liên quan đến chiến dịch này. Trước những hoài nghi ấy, Tổng thống Obama cũng đã đưa ra lời giải thích riêng của mình. Vì sao các ông không công bố những bức ảnh đó? Chúng tôi đã thảo luận nội bộ về việc này. Hãy nhớ rằng chúng tôi hoàn toàn chắc chắn đó chính là Y. Chúng tôi đã làm xét nghiệm DNA, không còn nghi ngờ gì rằng chúng tôi đã tiêu diệt Osama Bin Laden. Tuy nhiên, điều quan trọng là không để những bức ảnh rất ghê rợn của một người bị bắn vào đầu lan truyền, vì chúng có thể kích động bạo lực thêm nữa hoặc bị dùng làm công cụ tuyên truyền. Đó không phải là con người chúng tôi. Chúng tôi không phô trương những thứ này như chiến lợi phẩm. Chúng tôi cũng không nghĩ rằng một bức ảnh tự thân sẽ thay đổi điều gì. Sẽ luôn có một số người phủ nhận, nhưng sự thật là các bạn sẽ không bao giờ thấy Bin Laden bước đi trên trái đất này nữa. We don't think that a photograph in and of itself is going to make any difference. There are going to be some folks who deny it. The fact of the matter is you will not see Bin Laden walking on this earth again. Đối với Tổng thống Obama mà nói, canh bạc lần này rõ ràng đã mang lại lợi ích vượt ngoài mong đợi. Thành công của chiến dịch không chỉ giúp ông củng cố thêm thành tích trong sự nghiệp chính trị, mà thậm chí còn được coi là một trong những yếu tố quan trọng giúp ông tái đắc cử. Trong suốt các bài phát biểu vận động bầu cử năm 2012, Obama và ekip của mình đã nhiều lần khai thác sự kiện Bin Laden như một điểm nhấn để thu hút lá phiếu của cử tri. Các bạn biết đấy, trong một thế giới đầy rẫy những mối đe dọa và thách thức mới, chúng ta có thể lựa chọn sự lãnh đạo đã được thử thách và chứng minh. 4 năm trước, tôi đã hứa sẽ chấm dứt cuộc chiến ở Iraq, và chúng ta đã làm được. Tôi đã hứa sẽ tập trung trở lại và những kẻ khủng bố thực sự đã tấn công chúng ta trong sự kiện 11/9, và chúng ta đã làm được. Chúng ta đã làm chậm đà tiến công của Taliban ở Afghanistan, và đến năm 2014, cuộc chiến dài nhất của nước Mỹ sẽ đi đến hồi kết. Một tòa tháp mới đã vươn cao trên đường chân trời New York. Al-Qaeda đang trên con đường suy vong, và Osama Bin Laden đã chết. Tất nhiên, ngoài Tổng thống, thì Phó Tổng thống cũng là nhân vật không thể thiếu. Kính thưa quý vị, tôi đến đây để nói với các bạn điều mà tôi tin là các bạn đã biết, nhưng tôi đã chứng kiến tận mắt. Lòng dũng cảm ngự trong trái tim của Barack Obama, và nhiều lần tôi đã thấy ông ấy triệu tập họ. Người đàn ông này có lòng can đảm trong tâm hồn, có lòng chắc ẩn trong trái tim và một cốt cách thép. Và bởi vì tất cả những hành động ông đã thực hiện, bởi vì những quyết định ông đã đưa ra, bởi vì quyết tâm của người lao động Mỹ và năng lực vô song của lực lượng đặc nhiệm của chúng ta, giờ đây chúng ta có thể tự hào nói điều mà các bạn đã nghe tôi nói suốt 6 tháng qua. Osama Bin Laden đã chết và General Motors vẫn sống. Osama Bin Laden is dead and General Motors is alive. Phải nói rằng, lúc đó, những bài phát biểu của Biden vẫn còn đầy nhiệt huyết. Cuối cùng, vào tháng 11 năm 2012, Obama đã đánh bại Romney, thành công tái đắc cử Tổng thống Mỹ. Cái chết của Bin Laden khiến Al-Qaeda bị tổn thất nặng nề, dần dần biến mất khỏi tầm nhìn của công chúng. Các chiến dịch nhằm vào Al-Qaeda cũng tạm thời khép lại. Tuy nhiên, đối với cuộc chiến chống khủng bố, câu chuyện vẫn còn lâu mới kết thúc. Một tổ chức mới nổi đang trỗi dậy, và trong những năm tiếp theo sẽ phát động hàng loạt vụ khủng bố trên phạm vi toàn cầu. Tổ chức đó chính là ISIS, nhà nước Hồi giáo tự xưng. Ok, trên đây là toàn bộ nội dung video của kỳ này. Nếu mọi người thấy hay thì đừng quên like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp lại trong video kỳ sau.